Có thể nói rằng Sở Chỉ huy Phòng không gánh vác trọng trách bảo vệ không phận của Thượng Hải. Đây cũng là trung tâm chỉ huy của không quân. Những cuộc tập kích đường không của Đài Loan gần đây liên tục thất bại, cho nên phía Bách Thanh nhất định sẽ nghĩ đủ mọi cách tìm được vị trí và tọa độ của Sở Chỉ huy chúng ta, xem đó là mục tiêu ném bom trọng điểm. Chính Dương, cậu đang tham gia công tác bảo vệ của Sở Chỉ huy, cậu có suy nghĩ thế nào? Phó Cục trưởng Dương, tôi nghĩ là để bảo vệ sự an toàn của Sở Chỉ huy, chúng ta có thể đóng giả làm thật với bọn Bách Thanh. Ý cậu là... Ý tôi là chúng ta là một sở chỉ huy giả, sau đó thông qua các chi tiết để mê hoặc họ, để họ tin là sở chỉ huy giả này là thật. Cùng lúc đó chúng ta bố trí pháo phòng không từ trước, khiến họ có đi mà không về. Chỉ có điều tên Bách Thanh này tính tình đa nghi, vô cùng xảo trá, hắn không dễ gì mắc bẫy. Người làm nên việc mà. Huống chi trong tay chúng ta còn có lão Trần. Cũng phải, ủ lâu như vậy cũng đến lúc để anh ta lộ diện rồi. Như vậy đi, Chính Dương, màn kịch giả làm thật này sẽ do cậu đích thân phụ trách. Rõ. Anh thợ sửa giày, giày của tôi đã sửa xong chưa? Sửa xong rồi. Được. Anh xem. Sao hôm nay lại đổi thợ rồi? Chú Hai có tuổi rồi, đang bị cảm lạnh, mấy hôm nay nghỉ ở nhà. Bách Thanh cho rằng công an vẫn chưa hết nghi ngờ anh. Để đề phòng bất trắc, sau này tôi sẽ là người liên lạc với anh. Ông ấy tuổi càng cao thì càng nhát gan. Làm công việc với chúng ta thì nhát gan một chút mới có thể sống lâu hơn. Nhiệm vụ mới, nhanh chóng tìm ra vị trí chính xác của sở chỉ huy phòng không tại Thượng Hải. Khi nào cần, càng sớm càng tốt. Bách Thanh dặn anh nhiệm vụ khẩn cấp. Bất đắc dĩ bảo anh hành động mạo hiểm. Một khi phát hiện điều gì bất thường thì phải dừng lại ngay. Biết rồi. Tay nghề giỏi đó. Được. Cảm ơn. Cầm lấy đi. Được. Hẹn gặp lại. Được được. Lão Trần, anh ký giúp tôi với. Được. Lão Lộ đi đâu rồi? Đã mấy ngày không nhìn thấy anh đấy. Chắc đi làm nhiệm vụ rồi. Ai mà biết chứ. Nhiệm vụ gì vậy? Bí mật như vậy. Hổ Tử, cậu và Thiếu Bạch, hai cậu làm gì trong phòng vậy? Lão Lộ không có ở đây. Lệnh thuyên chuyển sở chỉ huy liên hợp phòng không Thượng Hải. Chúng tôi giúp anh ấy dọn dẹp. Đây là hồ sơ hôm qua chủ nhiệm Lộ cần. Tôi mang cho anh ấy. Anh ấy về thì tôi đưa cho anh ấy. Được. Giỏi quá, làm việc đi. Chim Bô Tu đã nhận được nhiệm vụ. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ thì đưa anh ta đến Hồng Kông đoàn tụ với gia đình. Cuối cùng anh ta cũng có thể đoàn tụ với gia đình rồi. Trạm trưởng, cô Kira đang ở bên trong. Tiến sĩ cô Kira. Dạ. Ông Trịnh, ông đến rồi. Đến thăm cậu. Có thích nghi được môi trường mới không? Thích nghi được. Tiến độ đều bình thường. Thì có giữ lại vi khuẩn gây bệnh nào sử dụng được? Trực khuẩn than, vi khuẩn thương hàn. Nếu bỏ những loại vi khuẩn gây bệnh này vào trong hệ thống cấp nước của Thượng Hải thì sẽ thế nào?
Ông Trịnh, ông có biết làm như vậy sẽ không hiệu quả. Tại sao? Ông biết là Thượng Hải đã thành lập Ủy ban phòng chống dịch bệnh. Những trường hợp nhiễm khuẩn thông thường có thể chữa khỏi bằng kháng sinh. Phải đợi nghiên cứu và chế tạo thành công siêu trực khuẩn thang thì mới có thể ra đòn chí mạng cho họ. Và nếu dùng trên người cậu thì chắc sẽ cho hiệu quả nhanh chóng chứ. Ông muốn làm gì? Đảng và nhà nước đã bỏ rơi tôi rồi. Chỉ có hủy diệt Thượng Hải mới có thể chứng minh giá trị của tôi. Cậu nói tôi muốn làm gì? Tôi đã cho cậu thời gian 5 năm. Cậu không mang lại cho tôi bất kỳ hiệu quả nào. Cậu cứ tiếp tục như vậy với tôi thì tôi sẽ phát điên đó. Nếu tôi mà phát điên, chính tôi cũng không biết sẽ làm ra những chuyện gì đâu. Tôi cho cậu thêm 2 tháng. Nhớ rõ chưa? Nhớ rõ rồi. Nhất định phải đưa tôi kết quả nghiên cứu. Cố lên. Ông đi thông thả, đi thông thả. Nào, đi thông thả. Tiến sĩ Kokira, kết quả thí nghiệm lần trước của chúng ta đã rất lý tưởng rồi. Nhưng bà vẫn phủ định và muốn làm lại. Để đến ngày nghiên cứu và chế tạo ra siêu trực khuẩn thang thì giá trị sống tiếp của chúng ta không còn nữa. Đừng quên, họ là đặc vụ. Vậy bây giờ phải làm sao? Trung Quốc các anh xưa có câu: người là dao thớt, còn ta là cá thịt. Không còn đường lui nữa. Chỉ có thể làm theo lời họ nói. Nhanh chóng nghiên cứu đi. Dạ. Phục thật đó. Lão Lộ gọi điện đến bảo tôi đi điều tra quan hệ xã hội của Lý Ngọc Tuyền. Anh Hồng, nếu tôi không có ở đây, có chuyện gì anh lưu ý giúp tôi. Không thành vấn đề. Đồng chí Thiếu Bạch, rốt cuộc chủ nhiệm đi thực hiện nhiệm vụ gì vậy? Đã lâu không thấy anh đấy rồi. Ngày đầu tiên đi làm sao? Không hiểu quy tắc là gì à? Những chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Cái này tạm biệt. Uống nhiều một chút. Mấy ngày nữa anh sẽ đến đón em.
Đủ không? Ăn nửa cái nữa đi. Đủ rồi. Cơm nước chỗ anh có thể thêm chút đồ ăn mặn không? Tôi nhịn đói mấy ngày rồi. Đến chỗ anh còn phải ăn chay. Thế nào? Mấy hôm nay tôi theo dõi thì không phát hiện anh ta liên lạc với ai, cũng không phát hiện anh ta truyền tin. Nếu đó có gì bất thường thì anh ta đi thăm mộ một lần. Không phải lễ Tết, anh ta cúng bái ai? Tôi cũng thấy lạ. Hơn nữa bia mộ anh ta đến cúng bái không có đề tên, là tấm bia không chữ. Điều tra đi. Được. Lão Lộ, đã mấy ngày rồi. Nếu lão Trần nhận được nhiệm vụ gì, có lẽ anh ta không thể ngồi yên nữa. Lão Lộ, có phải chúng ta nên thả mồi câu anh ta không? Chỉ có lệnh thuyên chuyển của sở chỉ huy thì không được, phải cho thêm chút gia vị. Lão Trần tưởng đã dùng vụ khám sức khỏe để qua mặt chúng ta. Bây giờ là lúc anh ta dễ sơ suất nhất. Cái này là mua cho Phi Hàn. Bay cậu tới văn phòng đi. Là sao? Để anh ta thấy cái này. Mười chính sách lớn của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đến giờ cơm rồi. Lão Trần, đi ăn cơm thôi. Đi ngay. Cuộc phiêu lưu của Robinson Crusoe. Nhà sách Khai binh Thượng Hải. Kinh tế chính trị học. Của anh đây. Cảm ơn. Ông chủ, hiệu sách Khai Minh mình có chi nhánh không? Cả Thượng Hải chỉ có tiệm này. Trên đây có con dấu của chúng tôi. Sách mà có vấn đề gì có thể đổi bất cứ lúc nào. Được, cảm ơn. Được, anh đi thông thả. Nhà sách Khai Minh. Lão Lộ, cá cắn câu rồi. Tránh ra nào. Mau dịch ra, tránh ra. Anh Đà, đánh giày. Được. Lấy được địa chỉ chưa? Số 1899 đường Trung Bách. Anh có chắc đây là vị trí chính xác của sở chỉ huy không? Không tin tưởng tôi thì đừng giao nhiệm vụ chứ. Anh phải biết sức nặng của tình báo này, không thể sai sót. Tôi tận mắt thấy lệnh thuyên chuyển của Lộ Chính Dương. Anh ta được điều đến sở chỉ huy phòng không, nhận nhiệm vụ bảo vệ an toàn. Thời gian này tôi luôn quan sát anh ta. Đúng là anh ta không ở trong cục, chỉ mua sách cho cháu gái. Thông qua manh mối từ hiệu sách, tôi đã tìm ra vị trí sở chỉ huy phòng không. Không treo biển, nhưng mà canh phòng nghiêm ngặt, rõ ràng là đặc trưng của đơn vị bảo mật. Quan trọng nhất là tôi có thấy người Liên Xô mặc quần áo giải phóng quân ra vào,
Rất rõ ràng là không muốn người ta chú ý đến. Dạo này ở Thượng Hải, trừ không quân thì không còn người nào của Liên Xô đến nữa. Tất cả manh mối đều khớp. Tôi có thể chắc chắn đó chính là vị trí sở chỉ huy phòng không. Anh có thấy Lộ Chính Dương ra vào sở chỉ huy không? Cái này thì không. Tôi biết rồi. Anh đi được rồi. Cửa hàng thương mại Đức Phú. Cảm ơn. Từ từ. Yên lặng. Đội trưởng Dương. Sao rồi? Anh đang vội, tôi nói chuyện quan trọng. Được, dựa vào vị trí và độ sâu vết dao có thể phán đoán khi tử vong nạn nhân đang ngồi dựa vào vết trầy ở chân và đầu gối. Rất có thể hiện trường đầu tiên là trong xe. Khớp rồi. Chắc chắn nghi phạm là tài xế xe con. Có chứng cứ thì có thể bắt người rồi. Tiểu Lương, viết giải cho cậu. Tôi vừa giải phẫu xong chưa kịp rửa tay. Được, vậy chúng tôi đi trước. Anh làm việc đi. Có điện, nguy hiểm. Chào anh. Tìm ai? Đây là phòng giải phẫu phải không? Tìm ai vậy? Chào anh. Tôi xin giới thiệu, tôi tên Dịch Giang. Tốt nghiệp năm nay, đến thực tập trước. Vừa tốt nghiệp sao? Sắp rồi. Anh bạn, chào mừng. Lãnh đạo, tôi vẫn luôn muốn làm pháp y. Khi còn ở trường, thành tích các môn của tôi luôn xuất sắc. Tôi biết thành tích là quá khứ, vẫn phải học hỏi lãnh đạo nhiều điều. Cậu học cách bỏ tay ra đã. Tôi vừa giải phẫu một thi thể có độ phân hủy cao. Lãnh đạo, sao giải phẫu xong không rửa tay trước theo quy định? Tôi đang định rửa thì cậu túm tôi lại rồi. Anh bạn khá lắm. Cảm ơn. Đừng gọi tôi là lãnh đạo. Tôi tên Lưu Thụy, pháp y ở đây. Lưu tiền bối, đừng nói vậy. Lưu tiền gì chứ? Vậy Lưu tiền bối, còn Quang Vũ nữa kìa. Anh bạn này. Bác sĩ Kim. Chào cậu, chào chị. Cậu là Dịch Giang mới đến phải không? Đúng, chào mừng đến ban pháp y. Sau này là người một nhà rồi. Bác sĩ Kim, cuối cùng tôi cũng được dạy học trò rồi. Cô yên tâm, trong vòng 1 năm đảm bảo thạo việc. Cô giáo, tiếc quá. Lưu Thụy, anh lập tức bàn giao mọi công việc trong tay. Cục Công an Quảng Đông vẫn luôn xin phó cục trưởng Dương điều người đến chi viện cho ban pháp y của họ. Tôi đã tiến cử anh, sẽ mau chóng có lệnh thuyên chuyển chính thức. Đến bên ấy phải một mình gánh vác trọng trách rồi. Vậy cậu ấy đến là... Đúng, đến thay thế anh. Chuyện này tốt thì tốt thật,
Nhưng mà tôi không biết sang bên ấy liệu có được hay không. Anh đã không còn là Lưu Thụy ngày trước. Bây giờ anh hoàn toàn có thể tự cán đáng mọi việc. Sau này phải tự viết báo cáo pháp y rồi. Tặng cho anh cây bút này. Nhớ là mỗi chữ dưới ngòi bút của anh đều đang nói chuyện thay người chết. Phải hết sức cẩn thận. Có biết chưa? Cố lên. Duyên phận của hai ta chỉ đến đây thôi. Xem ra không thể làm thầy cậu rồi. Nhưng mà bác sĩ Kim đích thân dẫn dắt cậu. Tôi sẽ là đại sư huynh của cậu. Tôi là nhị sư đệ. Đúng vậy. Mạnh ai đấy cố gắng gặp nhau trên đỉnh cao. Ở ban pháp y. Cậu phải chú ý. Cô giáo. Bình thường. Cô giáo à? Lão Lộ, vừa nhận được điện thoại của cậu. Xác nhận lão Trần đã truyền tin ra ngoài là tôi và Diệu Hồng đến trong chừng. Đã xác nhận nhà lão Trần chỉ có mình anh ấy. Người đến liên lạc với lão Trần không phải Bách Thanh mà là Từ Nguy. Sau khi theo anh ta một đoạn, tôi lo bị phát hiện nên không đi theo nữa. Thà mất dấu chứ không thể để bị lộ. Quan trọng là phải để Từ Nguy truyền tình báo giả để cho Bách Thanh. Trước lúc đó tuyệt đối không được kinh động anh ta. Bây giờ lão Trần đã hết tác dụng rồi. Để đề phòng biến cố, Phó cục trưởng Dương chỉ thị lập tức bắt giữ. Ai vậy? Lão Trần, đi theo chúng tôi. Có thể cho tôi ăn ít sủi cảo không? Vừa nấu xong. Đưa đi. Thì ra sở chỉ huy phòng không là giả. Lộ Chính Dương, chiêu đóng giả làm thật của các anh hay thật đó. Không làm thật thì anh có thể truyền tin ra ngoài sao? Đưa vào. Đi. Tiểu Mãn, thẩm vấn đột xuất lão Trần, nhất định phải chú ý bảo mật. Rõ. Không ngờ mọi người ngồi chung một văn phòng lâu như vậy. Anh ta lại là đặc vụ. Anh ta là sói đội lớp cừu, giỏi ngụy trang. Lát nữa không biết sẽ giở trò gì. Thăm dò anh ta trước đã. Bắt đầu thôi. Mở cửa. Lão Trần, không ngờ chúng ta lại gặp nhau bằng cách này. Đúng vậy. Sáng còn ngồi uống trà, nói chuyện công việc với nhau. Đến tối đã ngồi phía đối diện, thành người đối địch rồi. Không, phải nói là thành kẻ thù. Chúng tôi luôn xem anh là đồng chí. Là anh đã luôn lừa dối chúng tôi. Như dao cả thôi. Không phải các anh cũng đặt bẫy lớn như vậy để lừa tôi hay sao? Các anh muốn lợi dụng tôi để truyền tin giả của sở chỉ huy phòng không cho Bách Thanh. Chúng tôi nắm được nhiều hơn anh nghĩ. Nhưng mà chúng tôi vẫn mong anh tự khai, cũng xem như cho anh cơ hội.
Lão Lộ à, trước giờ mọi người rất tốt với tôi. Tôi cũng không muốn làm khó các anh. Các anh muốn biết gì tôi cũng nói hết. Tôi tên Trần Như Sơn, năm nay 48 tuổi, người huyện đạo Hồ Nam, quê ở Thượng Nhiêu, Giang Tây. Hiện giữ chức trưởng ban hồ sơ cục công an. Được rồi, chân trái bị tật, đủ rồi. Những gì anh nói đều nằm trong hồ sơ. Chúng ta hãy nói xem biệt hiệu của anh ở cục bảo mật là gì. Chim bu tu, loài chim giỏi ngụy trang nhất, cũng rất hợp với thân phận của anh. Tôi rất tò mò, suốt cuộc tôi để lộ sơ hở chỗ nào vậy? Xung quanh anh, người có thể chứng minh anh là Trần Như Sơn đều đã chết hết rồi. Nhưng như vậy cũng không đủ để các cậu bắt tôi, nhưng đủ để chúng tôi nghi ngờ. Nếu các cậu đã sắp xếp kiểm tra sức khỏe, tôi chụp X-quang rồi, có vấn đề gì đâu. Phải, không có vấn đề gì hết. Tiếc là anh lại khéo quá dụng. Để xác nhận xem có phải chúng tôi đang nghi ngờ anh hay không, anh đã cố ý bài xích việc khám sức khỏe, lại khiến chúng tôi càng thêm nghi ngờ. Vì hôm ấy anh diễn kịch hơi lố. Đúng rồi, Lý Ngọc Tuyền được phát hiện ở căn hộ Kiến An, cũng là các cậu cố ý sắp xếp sao? Quả nhiên anh không thể ngồi yên, lập tức gọi cho Chim Ưng. Được, tôi không vòng vo với anh nữa. Chúng tôi chỉ muốn biết thân phận thật của Bách Thanh là gì. Mong anh có thể trả lời đúng sự thật. Tôi không biết, chưa từng gặp. Chúng tôi đã xác nhận Bách Thanh là cấp trên trực tiếp của anh. Các cậu đã giỏi như vậy thì các cậu tự điều tra đi. Tôi chỉ khai chuyện của mình thôi. Lão Trần, chúng tôi cũng chỉ muốn cho anh một cơ hội thôi. Cơ hội ư? Tiểu Lâm, đừng giở trò này với tôi. Kiểu gì chẳng phải chết. Các cậu bắt tôi, Bách Thanh không liên lạc được với tôi, thì sẽ nhận định là tôi đã bại lộ. Anh ta sẽ lập tức di dời. Ông ta sẽ không phát hiện nhanh như vậy. Với bên ngoài bây giờ đang công tác ở Thạch Gia Trang, anh ta cũng sẽ không dễ dàng tin. Các cậu muốn lợi dụng tôi truyền tin tức giả của sở chỉ huy phòng không ra bên ngoài, chẳng phải là muốn đợi máy bay chiến đấu của chúng tôi đến để bị các cậu bắn rơi sao? Các cậu cũng xem thường chúng tôi quá rồi. Với tính cách cẩn thận của anh ta nhất định sẽ kiểm chứng qua lại tính chân thật của tình báo. Một khi phát hiện tình báo bất thường, anh ta vẫn lập tức di dời. Nói như vậy đi, dù cho anh ta gửi tình báo giả đi, dù máy bay chiến đấu của chúng tôi bị các cậu bắn rơi, nhưng mà anh ta vẫn sẽ lập tức di dời và biến mất. Đúng là tôi đã bị các cậu bắt, nhưng mà các cậu vẫn chưa thắng. Chỉ cần tôi không nói thì các cậu sẽ không thể nào bắt Bách Thanh. Tôi nói đúng chứ? Mệt rồi. Ngay cả buổi phỏng vấn, lão Trần này đúng như biệt hiệu của anh ta, loài chim bu tu, rất giỏi ngụy trang, hết sức gian xảo. Hơn nữa anh ta còn có kinh nghiệm chống thẩm vấn phong phú. E là muốn anh ta khai ra không dễ dàng. Là con người thì sẽ có điểm yếu. Muốn tìm ra điểm yếu của lão Trần thì phải hiểu anh ta một cách toàn diện, moi tất cả thông tin của anh ta ra. Nhưng mà anh ta đã tiêu hủy tất cả tài liệu liên quan tới mình từ lâu rồi. Bia mộ không chữ, bia mộ không chữ mà lão Trần ra khu mộ cúng bái lần trước chắc chắn có quan hệ đặc biệt với anh ta. Có lẽ đây có thể trở thành một điểm đột phá của chúng ta.
Cứ kệ anh ta mấy hôm. Chúng ta bắt đầu tra từ tấm bia không chữ. Chủ nhân tấm bia không chữ này có họ tên đăng ký là Đỗ Lãnh Tuyền. Đỗ Lãnh Tuyền. Anh xem hộ tôi xem. Anh có từng gặp người này không? Có, tôi từng gặp anh đấy. Ngôi mộ này ngoại trừ anh ấy chưa từng có ai đến cúng bái. Người khác toàn đến vào Tết Thanh Minh hoặc ngày giỗ. Còn anh ấy lại đến không cố định ngày nào. Số lần đến cũng không ít. Thường xuyên đến đây. Được, cảm ơn anh. Anh đi làm việc đi. Được, mọi người làm việc tiếp đi. Cảm ơn nha. Bia mộ không chữ tên Đỗ Lãnh Tuyền này có quan hệ gì với lão Trần? Tất cả ảnh cũ đều ở đây. Được. Bức ảnh này được chụp khi nào vậy? Để tôi lấy ra cho anh xem. Ảnh lưu niệm tập thể công nhân xuất sắc nhà máy luyện thép Ngô Tùng, Đỗ Lãnh Tuyền. Trạm trưởng, đã điều tra rồi. Có giải phóng quân đứng gác ở cửa. Khá nhiều tòa nhà gần đó đều có lính gác nấp trên mái. Tôi đặc biệt kiểm tra rác thải sinh hoạt của họ, phát hiện toàn bộ giấy đều đã bị xé dụng. Người Liên Xô rất thích uống rượu và bánh mì, nhưng trong đống rác không có chai rượu nào, cũng không tìm thấy dụng bánh mì nào. Tức là mọi dấu vết liên quan đến người Nga đều được xử lý sạch sẽ. Điều này chứng tỏ Lộ Chính Dương làm việc không bỏ sót bất kỳ chi tiết nào, đồng thời cũng chứng minh tính xác thực của tin tình báo mà Chimbutu cung cấp. Đây chỉ là suy đoán của hai người các cậu. Theo lệnh hành động thì Lộ Chính Dương phải ở sở chỉ huy phòng không phụ trách công tác an ninh. Nhưng mà trong số các cậu có người nhìn thấy anh ta ra vào số 1899 đường Trung Bách không? Không có. Cho nên tiếp theo chúng ta phải xác thực chéo một lần nữa. Tôi sẽ đích thân đi làm. Cậu canh chừng ở gần số 1899, theo dõi sát sao Lộ Chính Dương, xem anh ta có thực sự ra vào nơi này không. Đã hiểu. Đợi đã. Ông là người ở đâu vậy? Ông đến đây tìm ai? Ông đang nói chuyện với tôi sao? Đúng vậy, tôi thấy ông lạ mặt, nhìn ngó xung quanh. Không phải đặc vụ đó chứ? Ông thấy tôi giống đặc vụ sao? Tôi là giáo viên của trường tiểu học Dân Lập, ghé thăm nhà công an Lâm. Tìm Thiếu Bạch sao? Chắc không có vấn đề gì đâu. Ông có thấy không? Ông cứ đi thẳng. Ngôi nhà đầu tiên chính là nhà của Thiếu Bạch. Được, cảm ơn.
Ông thật là cảnh giác. Đề phòng và chống đặc vụ thôi. Ông nói nhiều như vậy làm gì? Đây là nhiệm vụ Ủy ban phúc lợi đưa ra. Phải cẩn thận khi gặp người lạ mặt. Cứ lo chuyện bao đồng. Làm việc đi. Làm việc thôi. Xa ngay đây. Thầy Trịnh. Công an Lâm xin chào. Đào mời vào. Là như vậy, nhà trường tổ chức cho học sinh đi vẽ vật thực ở Tây Hồ. Sắp hết thời hạn đăng ký rồi. Về tình trạng sức khỏe của Phi Hàn, chúng tôi muốn xin ý kiến của phụ huynh. Còn làm phiền thầy tự mình đến đây. Đâu có, thầy vào nhà ngồi đi. Được, Phi Hàn, xem ai đến này. Thầy Trịnh, xin chào Phi Hàn. Thầy là thầy Trịnh sao? Thảo nào Phi Hàn và chúng tôi lại thích thầy như vậy. Quả nhiên là nho nhã, lịch lãm, phong độ ngời ngời. Nhìn đã biết là người học thức cao. Đào mời ngồi. Được, cảm ơn. Để tôi lấy cho thầy ít trái cây. Không cần. Thầy Trịnh, đừng khách sáo. Hai người mẹ của tôi có hơi nhiệt tình. Đây là hai người mẹ sao? Phi Hàn, gần đây sức khỏe thế nào? Thưa thầy Trịnh, tốt lắm. Các bạn học đến Tây Hồ vẽ vật thực, em cũng muốn đi. Được, chỉ cần 32 ký vào phiếu chấp thuận là em có thể đi. Anh ấy chắc chắn sẽ đồng ý. Nhưng mà hôm nay lão Lộ không có ở nhà, tôi sẽ ký thay anh ấy. E là không được. Nhà trường có quy định chữ ký trên phiếu chấp thuận nhất định phải là của người giám hộ. Chủ yếu là dạo gần đây lão Lộ rất bận. Hay là như vậy đi, tôi gọi điện cho anh ấy xem anh ấy có thể về một chuyến không. Được, vậy làm phiền cậu. Không có gì, cảm ơn. Thầy Trịnh, nào, ăn quýt đi. Thật ngại quá. Thầy Trịnh, xin mời. Mời thầy ăn quýt. Lão Lộ, thầy Trịnh đến thăm nhà, có việc tìm anh. Anh xem có thể về nhà một chuyến không? Được, tôi biết rồi. Bây giờ lão Lộ sẽ về ngay. Vậy thầy ngồi đợi một lát. Tốt quá rồi. Tôi đợi anh ấy. Không phiền chứ? Không có. Thầy Trịnh, khi nào thì đi vậy? Tuần sau. Trước khi đi tôi muốn dẫn Phi Hàn đi khám. Nên như vậy. Vậy thì tôi sẽ ký trước. Tốt quá rồi, con được đi Tây Hồ vẽ vật thực rồi. Thật ngại quá. Anh bận như vậy còn bắt anh chạy về. Làm phiền thầy rồi. Đâu có. Được, vậy tôi không làm phiền nữa. Được, tạm biệt. Thầy Trịnh, thầy phải về sao? Ở lại ăn cùng ăn cơm tối đi, sắp nấu xong rồi. Thôi, vợ tôi nấu cơm xong rồi. Nếu không về cô ấy sẽ giận. Nào, tôi tiễn thầy. Không cần tiễn. Nào Phi Hàn, nào ra tiễn thầy Trịnh đi. Thầy đi từ từ thôi. Thông thả, đừng có sáo. Vào nhà đi, con vào nhà đi. Thầy Trịnh đi thông thả. Tạm biệt. Phi Hàn, nào, bà dẫn cháu đi ăn dụng thịt kho tàu. Đi nào. Trịnh Lan Đình chọn thời điểm bất ngờ để đến thăm nhà anh. Hình như muốn thăm dò. Cho dù thăm dò chuyện gì thì chuyện nên làm chúng ta đều đã làm rồi. Có cần sai người theo dõi ông ta không? Người ta chỉ đến thăm nhà. Cậu có lý do gì theo dõi người ta? Chuyện quan trọng nhất lúc này vẫn là giải quyết được lão Trần. Chỉ cần anh ta khai nhận thì mọi việc đều sáng tỏ. Ông chủ, cho một bát hoành thánh đi. Nào, cho một bát hoành thánh. Tôi không ăn ở đây, tôi mua mang về. Thăm nhà xong rồi sao? Xong rồi, mời ông ngồi, mời. Ông chủ chắc là họ Hoàng phải không? Đúng vậy. Năm nay đã ngoài 60. Tôi 65 tuổi. Còn ông, tôi 57 tuổi. Con người thoáng một cái thì đã già. Ông đoán xem, nếu tôi trẻ ra 40 tuổi thì tôi muốn làm gì? Ông muốn làm gì? Tôi sẽ làm công an bắt đặc vụ, giống như cậu Thiếu Bạch đó. Nghĩ thôi đã thấy sướng rồi. Đúng vậy. Vậy bây giờ ông sống chung một con hẻm với công an, cậu cảm thấy an toàn rồi, trong lòng thoải mái.
Tôi thấy bản hiệu của ông đã dùng rất lâu rồi. Ông có nghĩ tới việc thay đó không? Tôi có thể giúp ông. Tôi không có dư tiền. Số tiền dư giả đã quyên góp cho hội cứu trợ nạn nhân bom mìn rồi. Đúng, đều đã quyên góp hết rồi. Không nhiều tiền đâu. Tôi chỉ thu chút tiền vật tư thôi. Thật sao? Đúng vậy. Ông thấy đó, bây giờ xã hội mới rồi. Đúng vậy, hai người chưa từng nghĩ đến việc đổi tên sao? Đúng là tôi muốn đổi tên, đặt là Nổ Tưởng. Cái gì? Miền Bắc có mì trộn tương. Đúng vậy, chỗ tôi có mì Hoành Thánh Nổ Tưởng. Cái này nói thế nào ấy nhỉ? Cái tên này, ý tôi là nếu Tưởng với Thạch quay lại đánh chiếm thì không phải ông phải đổi lại sao? Không đời nào. Chỉ cần có Đảng Cộng sản thì ông ta không về được đâu. Chỉ cần có Đảng Cộng sản thì ông ta không về được đâu. Cũng không hẳn. Ông xem 2 ngày trước đã xuất hiện máy bay ném bom rồi. Lúc ông ta phá nổ thì người dân đã biết ông ta không quay về được nữa. Tại sao? Vì phá nổ đồ của người khác ông ta sẽ không thương tiếc. Đến Thượng Hải ông ta cũng dám nổ. Trong lòng ông ta biết rõ mình không về được nữa rồi. Ông nói có đúng không? Có vẻ cũng hợp lý. Vừa rồi trong đầu tôi vừa hiện lên một cái tên là Thời Gian Đẹp Đẽ. Bà chủ chắc là người Thượng Hải phải không? Tôi vừa nghĩ ra một cái tên là tiệm ăn sáng Thời Gian Đẹp Đẽ. Tiệm ăn sáng Thời Gian Đẹp Đẽ. Hay đó, quá hay phải không? Nếu hai người, ý tôi là nếu cả hai người đều cảm thấy hay thì để tôi lập kế hoạch, rồi 2 ngày nữa tôi sẽ bảo người làm đến xem xét cho hai người. Nếu hai người thấy được thì chúng ta sẽ làm. Được. Cảm ơn ông, cảm ơn ông. Được, vậy tôi trả tiền bát vàng thắng này. Không cần đâu, một bát vàng thắng thôi mà. Được. Vậy thì sáu với 2 người nữa. Dù sao chúng ta còn gặp dài, phải không? Phải. Được, vậy tôi đi trước. Cảm ơn nha. Ông đi thông thả. Cảm ơn. Được rồi. Nhớ trả lời lại đó. Tôi biết rồi. Không phải là tên lừa đảo chứ? Cẩn thận đó. Không phải đâu. Có công an Lâm mà. Mùi hương thoang thoảng tỏa ra từ trên người của Lục Chiên Dương, đến từ loại nước hoa có tên là Red Moscow này. Sao tên Lục Chiên Dương này còn xịt cả nước hoa nữa? Chắc hắn không có sở thích đó. Có lẽ hắn bị ám mùi sau khi tiếp xúc gần với người xịt loại nước hoa này trong một thời gian dài. Có một số lượng lớn sĩ quan quân đội Nga rất ưa chuộng loại nước hoa này. Trạm trưởng, sau khi ông đi thăm nhà học sinh, tôi từng bắt thấy Lộ Chính Dương đi ra từ số 1899 đường Trung Bách. Bây giờ có thể chắc chắn đây chính là vị trí của sở chỉ huy phòng không rồi. Thầy, có thể gửi điện báo cho bên Đài Loan được chưa? Được rồi. Ảnh lưu niệm tập thể công dân xuất sắc nhà máy luyện thép Ngô Tùng. Tấm ảnh chụp chung này được chụp vào Tết Dương lịch năm 1942. Người ở giữa hàng thứ hai là anh. 8 năm. Anh đã già đi rất nhiều, nhưng vẫn có thể nhận ra ngay từ cái nhìn đầu tiên. Người này chính là anh Đỗ Lãnh Tuyền. Ảnh lưu niệm tập thể công dân xuất sắc nhà máy luyện thép Ngô Tùng, Đỗ Lãnh Tuyền. Đã đến lúc làm quen lại với con người thật của anh rồi. Là tuyến dưới của Bách Thanh,
Anh bắt đầu ngụy trang thành công dân tri thức từ năm 1943, giả vờ bí mật kháng Nhật để tiếp cận Trần Như Sơn, và dần dần có được sự tin tưởng của Trần Như Sơn. Cái này là đơn xin gia nhập đảng, được anh viết vào năm 1944. Vì gia tài ngụy trang tỉ mỉ của mình, anh đã lừa được đồng chí Trần Như Sơn và trở thành cánh tay đắc lực của anh ta, chủ yếu chịu trách nhiệm bảo vệ điện đài bí mật và gửi nhận điện báo. Tháng 4 năm 1945, đồng chí Văn Thiêm gửi cho tôi kế hoạch hành động chuyển dời cô Cư Sa thông qua điện đài cho Trần Như Sơn nắm giữ, bảo tôi qua đó tiếp ứng, còn anh thì bí mật chuyển nội dung điện báo cho Bách Thanh, rồi sau đó thì giết hại Trần Như Sơn một cách tàn nhẫn. Khi đăng ký tên người đã mất tại nghĩa trang, anh lại tự điền tên của mình vào. Đỗ Lãnh Tuyền. Anh biết rõ, chỉ khi bản thân anh cũng chính là thân phận Đỗ Lãnh Tuyền này chết đi, thì anh mới có thể hoàn toàn chôn vùi mọi thứ, mới có thể thay thế được vị trí của Trần Như Sơn ẩn nấp cho tới tận bây giờ. Vẫn bị các người điều tra ra rồi. Lợi hại, quá lợi hại. Nhưng mà các người biết được rồi thì sao chứ? Xác nhận được anh là Đỗ Lãnh Tuyền, kế đó chúng tôi tìm được người thân của anh ở Hồng Kông. Vợ anh tên là Quách Văn Hà, con trai anh là Đỗ Gia Ngạo. Chúng tôi sẽ đưa họ trở về sớm thôi. Cảm ơn. Nếu anh không nhắc tới, tôi thực sự quên mất hai mẹ con họ rồi. Muốn dùng tình thân khuyên tôi thú tội sao? Đừng phí lời nữa. Tôi hiểu rõ chính sách của các người. Tôi là tôi, người thân là người thân. Các người sẽ không làm gì người thân của tôi. Hơn nữa, tôi cũng không phải Đới Nguyệt Thanh. Từ khi hiến thân cho đảng và nhà nước tới giờ, tình thân chẳng qua cũng chỉ là thứ có cũng được, không có cũng được mà thôi. Bao nhiêu năm qua, anh không quan tâm đói hoài vợ con mình, chẳng lẽ không có cảm giác tội lỗi sao? Không có, không một chút nào. Nói đến cảm giác tội lỗi, tôi thấy Lộ Chính Dương anh nên có mới đúng. Nhiệm vụ 5 năm trước đây, nếu không phải vì anh đến tiếp ứng chậm trễ, thì hai vợ chồng Văn Thiêm đã không chết. Vụ nổ trên đường Phúc Châu cũng đã không xảy ra. Tiểu Mãn, Chủ nhiệm Lộ đứng trước mặt cô, các người có biết gì về anh ta không? Sau gần ấy năm, có phải anh đã quên sạch chuyện này rồi không? Suốt những năm qua, tôi chỉ có một mong muốn duy nhất, chính là tìm ra đám thủ phạm thực sự các người. Thủ phạm chính khiến nhiệm vụ năm đó thất bại chính là anh. Không, không, thủ phạm chính là Lộ Chính Dương anh. Nếu không phải sự sơ suất tự phụ bất tài của anh, hai vợ chồng Văn Thiêm đã không chết, cô Cư Sa cũng không trốn được, và cả những đảng ngầm khác cũng sẽ không vì anh mà chết. Tôi lại nghĩ người nên ngồi trên ghế này chịu thẩm vấn nên là anh mới phải. Đỗ Lãnh Tuyền, anh đang nói nhảm gì vậy? Năm đó nếu không phải tên Tây Trong là anh tiết lộ tin tình báo, thì chiến dịch sẽ không bao giờ thất bại. Đúng, tại tôi thành công rồi. Tôi nhận được phần thưởng từ tổ chức tôi. Nhưng mà Lộ Chính Dương đã thất bại. Anh ta đã thất bại rồi, vì chúng tôi trung thành với chủ của mình. Chủ nhiệm Lộ, một nhiệm vụ quan trọng như tiếp ứng cô Cư Sa, anh không quan sát đánh giá trước tuyến đường về tình hình giao thông, cũng không chuẩn bị kế hoạch dự phòng, anh xứng đáng thất bại.
Còn nữa, anh quá thận trọng với mọi hành động của phòng số 2 sau này. Bây giờ tôi muốn hỏi anh thận trọng như vậy có thể khiến hai vợ chồng Giang Thiêm, cựu tiểu đội trưởng của anh, sống lại không? Tôi vô cùng tò mò. Nếu Tiểu Phi Hàn biết rằng chính anh đã hại chết ba mẹ đó, thì liệu nó còn thân thiết gọi anh là ba hai nữa không? Nếu nó biết được sự thật thì không chừng sẽ giết anh để trả thù cho ba mẹ nó. Anh không xứng nhắc tới Phi Hàn. Anh mới không xứng. Anh là kẻ tội đồ, một kẻ thất bại từ đầu chí cuối. Còn nữa tôi cảnh cáo anh, nếu tôi có bệnh hề gì thì Phi Hàn của anh sẽ khỏi bay luôn đó. Người của bọn tôi sẽ biến nó thành đứa què. Câm miệng, lão Lộ. Hạng tội đồ, anh đánh chết tôi đi. Lộ Chính Dương. Dừng thẩm vấn. Hôm nay tới đây thôi. Xin lỗi, tôi không hợp để thẩm vấn tiếp. Vết thương trên tay thế nào rồi? Phó cục trưởng Dương, lão Lộ chưa bình tĩnh lại được. Tên Đỗ Lãnh Tuyền kia lại cố ý chọc giận lão Lộ, chọc vào khúc mắc và vết thương lòng của anh ấy để chống lại thẩm vấn. Nếu như lão Lộ sốt thật thì đúng ý đồ của Lãnh Tuyền rồi. Thẩm vấn chủ yếu là đấu cờ tâm lý. Lộ Chí Dương chọn dừng thẩm vấn vào lúc này là rất sáng suốt. Hay là tôi đi khuyên anh ấy, cho cậu ấy chút thời gian. Sớm muộn gì cậu ấy cũng phải vượt qua ải này. Diệu Hồng, tiếp theo hãy sẵn sàng làm chủ thẩm. Phải bao đột phá được Đỗ Lãnh Tuyền, bắt được Bách Thanh. Dạ. Nói đến cảm giác tội lỗi, tôi lại thấy Lộ Chính Dương anh nên có mới đúng. Nhiệm vụ 5 năm trước đây, nếu không phải vì anh tiếp ứng chậm trễ thì hai vợ chồng Giang Thiêm đã không chết. Vụ nổ trên đường Phúc Châu cũng đã không xảy ra. Anh, tuy anh không nói, nhưng tôi cũng có thể nhận ra chuyện này vẫn luôn là nút thắt trong lòng của anh. Tôi thực sự rất hận bản thân. Tại sao người hy sinh không phải là tôi? Tại sao tôi không thể đến kịp để cứu viện? Rồi tại sao tôi không thể làm thêm một bản đồ tuyến đường dự phòng?
Không thấy anh trong cục, đoán cũng biết anh ở đây. Tôi nghe nói chỗ này sắp bị tháo dỡ. Anh vẫn chưa bỏ qua được sao? Chuyện này vốn là cục diện do Bách Thanh sắp đặt, còn có tên nội gián là Đỗ Lãnh Tuyền. Anh có làm gì sai đâu, có gì đâu phải tự trách. Đỗ Lãnh Tuyền nói không sai. Nhiệm vụ thất bại là thất bại. Bọn Văn Thiên cũng đã hy sinh rồi, là do tôi không làm tốt. Anh có gì chưa làm tốt? Anh đã làm hết những gì có thể rồi. Anh cũng đâu phải thần, cũng đâu thể đoán trước tương lai. Anh đã cố gắng hết sức rồi. Tôi thực sự đã làm không tốt, vậy nên đó là nút thắt trong lòng tôi, không vượt qua được. Lão Lụ, nếu anh không muốn cả đời này cũng không vượt qua được, thì anh nên đứng ra đối mặt với nó. Hồ sơ Trần Dư Sơn, đây là hồ sơ tuyệt mật, thời kỳ ngụy quyền của Trần Dư Sơn và Đỗ Lãnh Tuyền tôi tìm được. Anh cầm đi. Hồ sơ Trần Dư Sơn. Lão Lụ, tôi nói lại lần nữa, anh không mắc sai lầm nào trong chuyện này, cũng không có ai trách anh. Anh phải đối mặt với nó. Anh nghĩ cho kỹ đi. Tôi chờ anh ở phòng thẩm vấn. Thầy à, thời tiết, hướng gió và sức gió hôm nay Thượng Hải đều được gửi đi rồi. Giờ chúng ta cũng cần làm gì nữa? Thời tiết thật đẹp. Việc cần làm đã làm hết. Chờ nghe tin lành đi. Theo tình báo, máy bay chiến đấu của Quốc dân đảng vừa cất cánh từ Du Sơn. Không quân của chúng ta cũng đã sẵn sàng ứng chiến. Xem ra tin giả này đã lừa được Bách Thanh. Nhưng đồng thời cũng có nghĩa là một khi chúng bị phục kích, thì hắn sẽ lập tức nhận ra đây là cái bẫy của chúng ta. Hắn sẽ lập tức chạy trốn, muốn bắt cũng rất khó. Vậy nên trong vòng vài tiếng phải tra hỏi được Bách Thanh là ai. Chứ Dương đâu vẫn chưa về sao? Tôi khuyên anh ấy rồi. Hay là chúng ta chờ thêm đi. Không còn thời gian nữa, mau bắt đầu đi. Dạ. Đưa hắn vào trước đi. Các anh nghĩ chủ nhiệm sẽ về thật chứ?
Chờ thêm xem. Chủ nhiệm, bắt đầu đi. Mau, đi thôi. Chủ nhiệm Lộ, mặt mũi tái quá. Không ngủ ngon sao? Gặp ác mộng chứ gì? Quan hồn của vợ chồng Văn Thiêm lại tới tìm anh phải không? Hỏi thì anh hẳn nói, không hỏi thì làm ơn im giùm đi. Đồng chí Văn Thiêm là tiểu đội trưởng cũ của tôi, tất nhiên là tôi thường mơ về anh đấy. Nhưng bà là gì nhớ thôi. Đỗ Lãnh Tuyền, tôi nghĩ anh cũng thường mơ về đồng chí Trần Như Sơn. Nhưng bà là gì hổ thẹn? Đừng cười. Tại sao tôi phải thấy hổ thẹn? Hai chúng tôi đến từ hai phe khác nhau. Và anh ta đã chết được 5 năm rồi. Nhưng mà anh chưa bao giờ quên anh ta. Anh thường xuyên đến mộ anh ta quét dọn cúng bái. Chắc hẳn trong lòng có điều muốn nói mà không nhịn được, phải tìm một nơi để nói ra. Có vẻ công việc điều tra của các anh làm cũng tốt. Phải, tôi thường đến mộ anh ta để tâm sự, vì người chết có thể giữ bí mật. Với bà Lộ Chính Dương, anh đến một nơi để nói chuyện cũng không có. Tôi rất tò mò, nếu đứng trước mộ hai vợ chồng Văn Thiêm, anh sẽ nói gì? Nói Phi Hàn vì anh mà mồ côi, nói cô Cư Sa mất tích do anh tiếp ứng muộn nên nhiệm vụ thất bại, nói hàng triệu người ở Thượng Hải rất có thể do thất bại năm đó của anh mà đã bị nhiễm bệnh dịch. Phải không? Anh là một kẻ tội đồ. Anh hoàn toàn không xứng ngồi đây thẩm vấn tôi. Chuyện xảy ra năm đó đúng là giống như một tảng đá, luôn đè nén trong lòng của tôi. Nhưng bà, tôi vẫn còn cơ hội để chuộc lỗi. Cách tốt nhất an ủi linh hồn của đồng chí Văn Thiêm là tìm ra sự thật, để hung thủ thực sự bị trừng trị thích đáng. Đỗ Lãnh Tuyền, còn anh thì sao? Anh có cơ hội chuộc lỗi với đồng chí Trần Như Sơn không? Tại sao tôi phải chuộc lỗi với anh ta? Chân của đồng chí Trần Như Sơn tại sao lại bị gãy? Anh ta tự ngã. Chúng tôi đã tốn rất nhiều công sức tìm được một phần hồ sơ do người Nhật để lại năm đó. Tháng 9 năm 1943, cơ quan Mai của Nhật Bản bắt giữ phần tử chống Nhật. Đồng chí Trần Như Sơn vì ủng trợ cho anh rút lui, đã liệu mạng chống cự, cuối cùng bị người Nhật ép nhảy từ mái nhà xuống. Nhìn Trần Như Sơn bị ngã gãy chân, anh đã làm gì? Tôi không có lựa chọn. Trong khoảnh khắc sinh tử thì đi được người nào hay người đó. Chính vì anh sợ chết, không có can đảm. Sau đó các đồng chí khác giải cứu Trần Như Sơn về. Rất nhanh,
Mọi người bắt đầu chỉ trích anh, nói rằng anh thấy đồng đội chết mà không cứu. Và vào lúc này lại chính đồng chí Trần Như Sơn đứng ra. Anh ấy biện bạch cho anh, nói là tình hình rất khẩn cấp, mọi người không cần thiết phải hy sinh vô ích, phải để lại hạt giống hy vọng cho cách mạng. Và anh chính là hạt giống mà anh ấy thà hy sinh bản thân mình cũng muốn bảo vệ cho được. Thật đáng tiếc, anh ấy đã nhìn nhầm người. Sau này hai người trở thành cộng sự. 2 năm bên nhau, anh đã hiểu cách ăn mặc, chữ viết, thói quen sinh hoạt, thậm chí cả hành vi của Trần Như Sơn. Đây là những gì anh chuẩn bị để thay thế anh ấy. Nhưng mà anh đã bắt đầu không tự chủ mà công nhận anh ấy, không phục anh ấy. Mục đích của tôi là ẩn nấp, tiếp cận anh ta, là để một ngày nào đó giết anh ta. Trong 2 năm này, Trần Như Sơn luôn quan tâm và chăm sóc anh. Ngay cả tiền chữa bệnh cho mẹ anh cũng là do anh ấy đưa. Trần Như Sơn coi anh như đồng chí, như chiến hữu, thậm chí coi anh là bạn thân nhất. Mà những thứ này là thứ mà anh không bao giờ cảm nhận được ở Cục Điều tra Thống kê Quân sự, nơi anh sống đi vào chết đi ra. Đặc biệt là ở chỗ Bách Thanh. Cuối cùng anh vẫn nhận tâm tiêu diệt người mà anh gọi là kẻ thù. Anh ấy chết rồi. Trên thế giới này không có ai đối xử với anh như anh ấy. Không, chúng tôi là kẻ thù. Tôi không có. Chúng tôi là kẻ thù. Đã nhiều năm như vậy, anh còn phân biệt được mình là Trần Như Sơn hay là Đỗ Lãnh Tuyền không? Tôi là Trần Như Sơn. Không không không, tôi không phải Trần Như Sơn. Tôi là Đỗ Lãnh Tuyền. Tôi có tín ngưỡng của tôi. Tôi làm như vậy là vì tín ngưỡng của tôi. Tôi không làm sai gì. Tôi không làm sai gì hết. Tín ngưỡng sao? Tín ngưỡng gì mà khiến anh đi ngược lại lương tâm, để giết đồng chí bảo vệ anh bằng cả mạng sống? Ngay cả cha mẹ vô tội của anh ta cũng bị giết. Mất hết lương tâm. Để tôi nói anh biết tín ngưỡng là gì. Tín ngưỡng là chân lý mà anh sẵn sàng từ bỏ tất cả cũng phải giữ vững. Là khi anh làm bất cứ điều gì vì nó, cũng sẽ cảm thấy điều đó là đúng, là đáng giá. Dù là súng dí vào đầu, dao kề trên cổ, cũng sẽ kiên trì không chút do dự. Đây mới là tín ngưỡng. Bởi vì dù có chết, trái tim anh cũng tươi sáng và kiêu hãnh, không hổ thẹn với bất kỳ ai. Đừng nói nữa. Đừng nói nữa. Đỗ Lãnh Tuyền,
Tôi nhớ Trần Như Sơn gói chính là nhân sủi cảo này, nhân trứng hẹ, cực kỳ ngon. Đến giờ tôi vẫn nhớ những gì anh ấy nói với tôi trước khi chết. Anh ấy nói chúng ta không chung đường, nhưng đừng quên nhất định phải đuổi người Nhật ra khỏi Trung Quốc, phải cho người dân của chúng ta đứng lên mà sống. Tôi đến thăm mộ anh ấy không phải vì tôi đã giết anh ấy, mà tôi nhận ra tôi không bao giờ có thể trở thành anh ấy được. Anh ấy là Đảng Cộng sản. Trước khi chết, những gì anh ấy nghĩ tới là người dân. Anh ấy được chôn dưới đất, nhưng mà dường như anh ấy luôn sống trong ánh sáng. Còn tôi mãi mãi là người không thể nhìn thấy ánh sáng, mãi mãi là một kẻ bỏ đi. Tôi sai rồi. Tôi đã đi sai đường rồi. Cuối cùng anh cũng có thể tháo mặt nạ xuống rồi. Trái tim của anh cuối cùng cũng được thanh thản rồi. Lão Lộ, cảm ơn. Bây giờ tôi giống như một người đuối nước, cuối cùng có thể nổi lên mặt nước, thoải mái hít thở rồi. Bây giờ có thể nói chúng tôi biết Bách Thanh rốt cuộc là ai không? Trịnh Lan Đình. Đi, đi vào lề. Hổ tử giải tán mọi người đi. Đi. Giải tán mọi người. Giải tán đi. Tất cả giải tán đi. Giải tán hết đi. Sơ tán mọi người đi. Alo trạm trưởng, có chuyện rồi. Máy bay chiến đấu của chúng ta bị máy bay chiến đấu Liên Xô bắn hạ. Sở chỉ huy phòng không là giả. Chúng ta bị trúng mai phục, rơi vào bãi của Lộ Chính Dương và Lâm Thiếu Bạch rồi. Phòng vẽ Lan Đình.
Các người thắng rồi. Quả nhiên là ông thầy Trịnh. Đi, chúng ta về cục từ từ nói chuyện. Tôi e là hôm nay không tiện lắm. Tiện hay không, hôm nay e là không do quyết định. Phi Hàn. Ba hai. Chú Lâm. Phi Hàn. Bé con, thầy Trịnh với ba hai và chú Lâm phải nói chút chuyện. Em ngoan ngoãn nghe lời là được. Phi Hàn, con đừng sợ. Trịnh Lăng Đình, trẻ con vô tội, thả Phi Hàn ra trước. Bắt con nít làm con tin, ông không thấy đáng khinh sao? Nói vậy là không hay. Cái gì mà khinh hay là không khinh? Đây là tranh đấu. Tranh đấu một mất một còn. Các người lợi dụng tuyến của Chimbutu để giăng bẫy. Tôi đã nghiên cứu rất nhiều lần, nhưng vẫn mắc lừa các người. Phục. Thua rồi tức là thua. Bách Thanh, dứt khoát một chút đi. Chàng trai trẻ, đừng dùng những lời này để khiêu khích tôi. Tôi không phải hạng vũ. Có thể qua Giang Đông thì tôi vẫn sẽ làm. Tuyến Chimbutu xảy ra vấn đề. Trong lòng tôi đã có chuẩn bị. Đặc biệt hôm nay là ngày ném bom. Vì vậy tôi đã đưa Phi Hàn đến phòng tranh. Quả nhiên có tác dụng rồi. Trịnh Lăng Đình, anh đã tính hết tất cả mọi chuyện rồi. Mỗi lần hành động anh cũng đều lên kế hoạch cẩn thận. Nhưng tại sao anh vẫn thua? Tôi vẫn suy gẫm mỗi ngày. Tại sao lại như vậy chứ? Là bởi vì anh chưa từng nghĩ tới đối thủ của anh không phải là phòng xã hội công an, mà còn là toàn thể người dân Thượng Hải khát khao hòa bình an yên. Người Thượng Hải đứng cùng một chiến tuyến với công an chúng tôi. Vì vậy anh không thể nào thắng được. Thiên thời, địa lợi, nhân hòa, đúng là các người đã chiếm được hết. Đặc biệt là nhân hòa. Đó là điều quan trọng hàng đầu. Chúng ta dứt khoát một chút đi. Rất đơn giản, cho tôi một chiếc xe. Tôi dẫn theo hai người này cùng rời khỏi đây. Tôi ở lại đi theo anh. Thả đứa bé ra trước. Thả đứa bé ra làm sao tôi đi được? Đừng có lừa tôi. Nếu tôi không đồng ý thì sao? Nếu anh không đồng ý, vậy lẽ nào định dẫm lên vết xe đổ của vợ chồng Giang Kim? Cũng chính là cha mẹ đã chết của Phi Hàn. Anh đã bị lộ rồi. Có ngoan cố chống trả cũng vô ích. Anh không đi được đâu. Cho dù là chết cũng phải cho tôi một cơ hội để dùng dãy chứ. Cứ buông tay chịu trói như vậy, không cam tâm. Đây là gồi nổ của quả bom hẹn giờ, được đối với hơn 100 kg dinotrotulin dưới lòng đất, và thuốc nổ được chôn sẵn trên đường phố. Đến 12 giờ nó sẽ phát nổ đúng giờ. Lấy nơi này làm trung tâm thì vài cây số xung quanh đây sẽ bị san bằng. Tất cả sẽ không còn là gì hết. Xin mời chọn. Sơ tán tất cả mọi người ngay. Dạ. Không kịp rồi. 5 phút. Không kịp. Ba hai. Phi Hàn, cô đừng sợ. Ba hai không để họ làm con bị thương đâu. Có bom. Có bom. Sơ tán người dân mau. Nhanh đi đi. Có bom. Mau giải tán hết đi. Giải tán đi mau. Đi đi. Tôi rất thích đứa bé này. Chưa bao giờ có ý làm hại nó. Nhưng còn tùy thuộc vào quyết định của các người. Chủ nhiệm Lộ, anh đã trải qua một lần tiếc nuối đau lòng khắc cốt ghi tâm.
Tôi nghĩ anh không muốn trải nghiệm lần thứ hai. Chính Dương, làm như ông ấy nói. Phó cục trưởng Dương, sự an toàn của Phi Hàn và mấy con phố này là ưu tiên số 1. Trịnh Lăng Đình, xe đang ở dưới tầng, có thể đi rồi. Cảm ơn. Quả nhiên lãnh đạo là người rất thức thời, có nhân tính. Tôi đồng ý với điều kiện của anh. Nhưng mà anh là thầy của con bé, cũng phải hứa với tôi đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nó. Xin yên tâm, đây là trách nhiệm của một người giáo viên. Phi Hàn, con nghe lời ba hai. Ba hai nhất định sẽ tìm cách cứu con. Trịnh Lăng Đình, Phi Hàn chỉ là một đứa trẻ, mong anh giữ lời hứa. Tôi không bao giờ thất hứa. Có thể có một yêu cầu nhỏ được không? Đừng làm hỏng tất cả tác phẩm của tôi ở đây. Sau khi tôi rời đi, anh cắt dây màu xanh lá là được.